Mến chào các bé. Hôm nay chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích Việt Nam mới. Và câu chuyện được mang tên Sự tích con chuồn chuồn. Các bé cùng lắng nghe nha. Ngày ấy, trong một khu rừng có cái đầm nước thật to. Mỗi con vật được phân công một công việc. Riêng chuồn chuồn được mọi vật giao nhiệm vụ trông coi thời tiết. Khốn nổi, chuồn chuồn làm được chăng hay chớ, chẳng chăm chỉ, đã vậy lại còn lười. Mọi vật lo nhất là chỗ trú thân. Hàng ngày tò vò cố kiếm đất để xây những tổ đất thật to. Còn ve sầu thì đi tìm những hốc cây chắc chắn. Kén tầm thì cố sức nhả tơ làm những tổ kén đầy, không sợ gió bão. Trong khi ấy, chuồn chuồn vẫn mãi rong chơi, không để ý làm tổ. Tò vò thấy vậy cũng đôi lần nhắc nhở chuồn chuồn: "Chuồn chuồn ơi, phải chú ý làm tổ thôi, chứ đến lúc có gió bão làm sao mà tránh." Chuồn chuồn trả lời rất chủ quan: "Tò vò có đôi cánh nhỏ, bài kém sợ gió bão mới phải làm tổ. Chứ như tôi đây, cánh nhiều này, mắt nhìn rộng này, bài khắp được mọi nơi, chẳng có gì mà phải sợ cả. Bão đến là tôi biết liền, bài tránh chỗ khác vẫn còn kịp." Nói rồi, chuồn chuồn lại bay nhởn nhơ, coi như không nghe thấy những lời khuyên của bạn bè. Khuyên mãi mà chuồn chuồn không nghe. Các con vật xung quanh đầm nước ấy không để ý đến chuồn chuồn nữa. Chúng đi tìm những chỗ trú ẩn tốt nhất phòng khi có bão đến. Vài hôm sau, đúng vào cái buổi chuồn chuồn được phân công bay lên cao theo dõi gió, may có gì lạ để báo cho mọi người biết, thì chuồn chuồn lại cụp cánh ngủ mê mệt dưới cánh hoa sen. Sau một ngày rong chơi mệt mỏi, đúng thời khắc ấy, gió bão nổi lên. Bão lớn kéo đến thật bất ngờ. Mây đen trên bầu trời cuồn cuộn kéo đến. Chẳng mấy chốc, cả bầu trời đen kịt. Gió thổi từng cơn, rồi ào ào như muốn quét tất cả mọi vật lên mặt đất. Mưa mỗi lúc một nặng hạt, rồi sầm sập như thác đổ. May cho tò vò đã có một cái tổ chắc chắn, nên nó trú trong đó không hề hấn gì. Kén tầm cũng có một cái tổ to, bám chắc vào một cành cây, nên mưa gió có lớn cũng không làm cho cái tổ đó rơi xuống đất được. Còn ve sầu nằm rất yên ổn trong một hốc cây lớn. Trong khi đó, khổ thân cho chuồn chuồn, khi gió bão đến, nó vẫn còn ngủ không biết trời đất. Phải mãi một lúc sau gió, mưa to quá, chuồn chuồn mới tỉnh ngủ. Quá hoảng sợ, chuồn chuồn vội cất cánh bay lên tìm chỗ trú. Nhưng tìm ở đâu bây giờ? Khi những chỗ trú tốt nhất, mọi con vật đã làm tổ. Hơn nữa, gió bão mịt mù không tìm ra phương hướng. Chuồn chuồn cứ bay loạng choạng. Đôi cánh của chuồn chuồn bị nước mưa đánh cho tơi tả. Cứ bay nữa thì chết. Chuồn chuồn ghé vội đậu lên một cành cây, cất tiếng cầu cứu: "Các bạn ơi, cứu tôi với!" Đang nằm trong tổ tránh mưa, nghe thấy tiếng kêu cứu của chuồn chuồn, tò vò bật dậy, nghĩ phải cứu bạn chuồn chuồn thôi. Rồi tò vò vội bay ra khỏi tổ đất. Bất chấp lúc ấy trời đang mưa to, gió đang thổi mạnh. Ve sầu cũng nghe thấy tiếng kêu cứu của chuồn chuồn. Nó thò đầu ra khỏi hốc cây quan sát. Thấy hành động dũng cảm của tò vò, ve sầu cũng bay theo. Tò vò và ve sầu dìu được chuồn chuồn vào chỗ trú, làm những động tác hồi sức làm cho chuồn chuồn tỉnh lại. Nhớ sự cứu giúp kịp thời của ve sầu và tò mò, chuồn chuồn đã qua được tai nạn nguy khốn. Chuồn chuồn nhìn hai bạn với sự hàm ơn, nói thật lòng:
Các bạn đã vì mình mà không sợ nguy đến tính mạng. Mình biết ơn các bạn lắm. Ve Sầu mới nói, giá như mà bạn nghe lời chúng tôi, chịu khó một tí á, là một cái tổ thật tốt, thì đâu phải gặp chuyện như thế này. Chuồn chuồn chớp mắt, có vẻ ân hận. Tò Vò nói giọng buồn buồn, cũng giá như chuồn chuồn chịu khó quan sát thời tiết, dự báo trước được gió bão thì đâu đến nổi. Đến lúc này, chuồn chuồn mới thấm thía những sai lầm của mình và hứa với tất cả sẽ không bao giờ mắc lại những sai lầm ấy nữa. Vì thế, bây giờ chúng ta thấy chuồn chuồn rất chăm chỉ việc dự báo thời tiết hết ngày này qua ngày khác, đến độ người ta phải đặt thành câu ca dao: chuồn chuồn bay thấp thì mưa, bay cao thì nắng, bay vừa thì rắm. Còn riêng việc tìm chỗ để làm tổ, chuồn chuồn không làm được. Mọi chỗ tốt làm tổ không còn. Vì thế, chuồn chuồn vẫn cứ đi tìm. Cũng chính vì thế mà bây giờ các em thấy chuồn chuồn không bao giờ đậu lâu được một chỗ, cứ đi tìm kiếm cả ngày, lúc thì ở đầm sen, lúc lại ở bờ ao. Chuồn chuồn còn đi tìm chỗ làm tổ cho mình vất vả lắm, chẳng biết bao giờ mới có. Và đó chính là sự tích về con chuồn chuồn. Câu chuyện của chúng ta đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bé nha.